excellente technique pour quantifier les régurgitations. Et c'est ce que nous disent les recommandations 2021 de la Société européenne de cardiologie, c'est que l'IRM cardiaque peut être utilisé en complément de l'échographie pour évaluer les régurgitations, que ce soit tricuspide, aortique ou mitrale. Ici, vous avez un exemple d'IRM post-TAVI. On verra comment l'IRM permet de voir les régurgitations. Như vậy vai trò của động từ đây chúng ta thấy rằng là nó không chỉ đánh giá cái thể tích cũng như là đặc tính của cái mô cơ tim của thận, mà còn cho phép chúng ta đánh giá và đặc biệt là định lượng những cái tổn thương van tim, đặc biệt là hở van tim. Ví dụ như khuyến cáo văn mới nhất năm 2021 của Hiệp hội Tim mạch châu Âu, chúng ta thấy rằng là có vai trò trong việc đánh giá hở van động mạch phổi cũng như là đánh giá mức độ hẹp nặng của cái hở van động mạch chủ và van hai lá. Alors, de quelles séquences on a besoin pour évaluer les valves? C'est assez simple. Ce sont les séquences que l'on a vues hier, les séquences classiques d'IRM, les séquences ciné qui vont nous permettre de voir l'anatomie et la mobilité de la valve, et puis les séquences en contraste de phase qui vont nous permettre de mesurer les vitesses et puis les volumes antérogrades et rétrogrades pour calculer la régurgitation. Thế thì những chữ xung quan trọng nhất để chúng ta đánh giá van tim trên cộng từ là gì? Chúng ta có thể sử dụng chữ xung kinh điển là cine để chúng ta đánh giá giải phẫu van và đánh giá cái sự di chuyển của các lá van, và chúng ta có thể đo đạc bằng chữ xung mà đánh giá khung phản va để chúng ta đo đạc các thông số về tốc độ, về hướng dòng chảy, về lưu lượng dòng chảy, vân vân. On va commencer par l'étude de la valve aortique, et pour étudier la valve aortique, on va partir de la coupe petit axe la plus basale, et on va tracer, vous voyez, ce plan perpendiculaire qui passe par la valve mitrale et l'origine de la valve aortique. Sur le plan de l'égalité, on va tracer le plan qui passe par l'apex du ventricule gauche, et on va obtenir ce qu'on appelle le plan 3 cavités, 1, 2, 3, ou chambre de chasse du ventricule gauche. Để đánh giá cái van thì đầu tiên chúng ta nói về van động mạch chủ. Thế thì khi mà chúng ta xác định được cái vị trí van động mạch chủ thì chúng ta phải bắt đầu một cái hút trục ngắn và cắt dọc qua vị trí đường ra thất trái, và phối hợp với cả việc chúng ta cắt một cái đường cắt dọc trục trên cái lát cắt hai buồng, thì chúng ta sẽ được cái khúc mà ba buồng để xác định vị trí đường ra thất trái. Et à partir de ce plan, en faisant le perpendiculaire, on va obtenir le deuxième plan de chambre de chasse, cette fois-ci coronale. Và tiếp đó thì trên cái khúc cắt ba buồng này thì chúng ta sẽ cắt dọc để chúng ta cắt cái hình ảnh coronal đường ra thất trái thật sự. En fait, ces deux plans vont nous servir bien, à positionner ici des coupes perpendiculaires pour pouvoir en IRM étudier la valve aortique et notamment voir comment elle s'ouvre. Và đây chúng ta dựa trên hai cái hình ảnh ở cái hướng sagittal đường ra thất trái và coronal đường ra thất trái, chúng ta cắt các cái lát cắt vô góc thì chúng ta sẽ cắt được hình ảnh diện qua van động mạch chủ. On va utiliser toujours ces deux plans pour placer bien ce qu'on appelle le flux aortique, en contraste de phase, juste au-dessus du sinus de Valsalva pour obtenir et mesurer le flux dans la valve aortique. Và đây chúng ta chú ý rằng là khi mà chúng ta muốn đo đạc cái lưu lượng dòng chảy qua van động mạch chủ thì chúng ta chọn cái mặt phẳng cắt vuông góc ngay trên về và ngay trên van động mạch chủ, hay vị trí khớp ống nối này. Pour la valve pulmonaire, c'est à peu près la même chose. Cette fois-ci, on va partir d'une coupe axiale et on va tracer le sagittal oblique qui passe par le centre du tronc pulmonaire. Đối với van động mạch phổi thì chúng ta cũng bắt đầu tìm cái đường ra của thất phải, và chúng ta bắt đầu bằng cái hẻm cắt ngang và chúng ta chọn cái hướng check sagittal theo cái trục của cái thân động mạch phổi. On va obtenir ce qu'on appelle le plan de la chambre de chasse du ventricule droit sagittal, et si on fait une coupe perpendiculaire à ce plan passant par la valve pulmonaire, on va avoir ici le plan de la chambre de chasse du ventricule droit axial, et ces deux plans vont nous permettre d'étudier la valve pulmonaire. Và trên cái khúc cắt mà sagittal đường ra thất phải thì chúng ta cũng sẽ cắt những cái lát cắt mà theo hướng vuông góc với cả hướng của van, thì chúng ta sẽ được cái hướng là đường ra thất bên phải
ở cái hướng mặt cắt là ASEAN. Donc à partir des deux plans de la chambre de chasse du ventre du doigt, on va pouvoir placer en contraste de phase la coupe qui est juste au-dessus de la valve pulmonaire et qui va nous permettre d'avoir le flux pulmonaire. Và trên hai cái bình diện này thì chúng ta cũng sẽ tạo được cái mặt cắt đi qua cái ngay trên van động mạch phổi, chúng ta đo cái dòng chảy qua động mạch phổi. Alors je vous ai dit hier, un des choses très importantes pour la séquence en contraste de phase, c'est de régler la vitesse d'encodage juste au-dessus de la vitesse maximale attendue. Ici, vous avez un exemple d'aliasing, vous voyez, avec du blanc et du noir, ça veut dire que la vitesse d'encodage est trop basse, donc il faut l'augmenter pour ne plus avoir ces phénomènes d'aliasing. Thì chúng ta nói ngày hôm qua thì chúng ta giảm thiểu hiện tượng nhiễu ách hay aliasing, thì chúng ta phải điều chỉnh cái tốc độ âm thu, tốc độ dòng chảy tối đa đi qua cái khi chúng ta đo cái thước đo về trên tuyến sung tương phản van. Alors ici, vous avez un exemple de flux aortique avec de l'aliasing. Vous voyez, on a de l'aliasing ici. Et en fait, la vitesse d'encodage ici, elle avait été réglée à 2 mètres par seconde, ce qui n'était pas suffisant. Ở đây chúng ta cắt qua cái van động mạch, dòng chảy qua van động mạch chủ. Tuy nhiên chúng ta quan sát cái hiện tượng nhiễu aliasing ở đây thì cái tốc độ mà dòng chảy chúng ta đặt ở cái ngưỡng là 200 cm giây này là không đủ, bởi vì tốc độ dòng chảy thực tế nó cao hơn. Autre nécessité pour la séquence en contraste de phase, c'est qu'il faut que votre plan soit bien perpendiculaire avec le flux. Et il est très sensible au flux tourbillonnant, c'est pour ça qu'on va se mettre un petit peu à distance de la valve, sinon on va avoir trop de turbulence. Et puis également, il faut que le flux soit bien laminaire, et dès lors que l'on a un flux multidirectionnel ou perturbé, vous voyez, ce n'est pas bon pour la séquence en contraste de phase. Một yếu tố quan trọng nữa là chúng ta phải đặt cái mặt phẳng đo đúng cái vị trí mà ngay trên van thì chúng ta cái dòng chảy lúc đấy nó tập trung nhất. Nhưng còn nếu chúng ta đặt quá xa hoặc là chúng ta cái hướng nó không đủ vuông góc, chúng ta sẽ có được cái dòng chảy với cái tín hiệu dòng chảy nó biến đổi, nó không cần đất nữa. Alors pour les valves mitrales et tricuspides, c'est un petit peu plus simple, puisqu'on peut les étudier très bien sur la coupe 4 cavités, sur la coupe 2 cavités ou longue axe léger, et également sur la coupe petit axe basal. Vous voyez, on voit très bien, notamment ici, la valve mitrale. Đối với van hai lá thì chúng ta lựa chọn cái bình diện cắt ở cái khung cắt 4 buồng mặt phẳng qua van, khung cắt 2 buồng mặt phẳng qua van, và cuối cùng chúng ta sẽ có cái hình ảnh cắt theo trục ngắn, tức là cái hình ảnh này mô tả cái mặt phẳng qua van hai lá, và chúng ta sẽ xây dựng hình ảnh đóng mở van trên hình ảnh cine. Alors notamment sur cette coupe petit axe très basale, on va bien étudier la valve mitrale qui présente un feuillet antérieur et un feuillet postérieur, un feuillet antérieur, un feuillet postérieur, et de manière comme pour les cardiologues, on va diviser le feuillet antérieur en 3 parties, A1 une partie antérieure, A2 une partie moyenne, A3 une partie inférieure, et pareil pour la valve postérieure, P1 partie antérieure, P2 partie moyenne et P3 partie inférieure. Ça va nous permettre de localiser notamment les fuites mitrales. On va dire par exemple si la fuite est ici, qu'elle sera en A1, P1, si la fuite est plutôt centrale, on va dire qu'elle est en A2, P2, etc., etc. Ở đây thì chúng ta trên cái cắt này chúng ta quan sát được rất rõ cái van hai lá có hai lá, gồm một cái lá trước và lá sau. Và đối với cả các hình ảnh thì chúng ta chia lá trước hoặc lá sau thành 3 phần, phần trước, phần giữa và phần sau. Thì tương ứng với qua phần này thì chúng ta có thì chúng ta thể mô tả là khi có tổn thương van hai lá, ví dụ như là có dính ở đoạn 1 và A1 P1 hoặc dính A2 P2 hoặc dính A3 P3, thì tương ứng đó chúng ta xác định được vị trí tổn thương của van hai lá. Alors maintenant on va voir les valvulopathies. On va commencer par l'insuffisance aortique. Vous savez que c'est cette perte d'étanchéité des valvules aortiques et un reflux de sang
pendant la diastole de l'aorte vers le ventricule gauche. Les étiologies, elles sont soit dues à la dystrophie de l'aorte ascendante, c'est la première cause d'insuffisance aortique chronique, donc c'est dû au vieillissement, et puis également l'endocardite infectieuse, qui est la première cause d'insuffisance aortique aiguë. Alors ce qu'il faut savoir, c'est que l'insuffisance aortique, c'est une maladie qui est longtemps silencieuse, elle est longtemps asymptomatique, mais elle va entraîner petit à petit une dilatation du ventricule gauche, et on va s'en rendre compte lorsque le ventricule gauche est déjà très dilaté. Chúng ta sẽ nói một bệnh lý là bệnh lý mà hở chủ. Cái gì hở chủ là do tình trạng mà có thể do mất cái độ là ngồi ở cái vòng vai của mạch chủ, và chúng ta xuất hiện cái dòng trào ngược từ động mạch chủ về thất bên trái ở tỳ lâm dương, và cái nguyên nhân thì nó có thể do những cái bất thường tổn thương hoặc là rối loạn ở vị trí của cái động mạch chủ lên. Đây là nguyên nhân đầu tiên, ví dụ trong một chứng bệnh lý động mạch chủ mãn tính, hoặc là trong trường hợp mà chúng ta viêm nội tâm mạc nhiễm khuẩn thì nó sẽ gây ra tổn thương cấp của động mạch chủ. Đây chính là nguyên nhân mà đầu tiên ở giai đoạn hở chủ cấp. Và nếu hở chủ mãn tính kéo dài thì đôi khi nó có thể là không có triệu chứng. Tuy nhiên một số trường hợp chúng ta sẽ thấy rằng là có dòng hở chủ nhiều thì nó sẽ gây ra giãn của thất bên trái. Alors comment on évalue l'insuffisance aortique en IRM? Sur les séquences ciblées, on va voir la régurgitation de la valve aortique, et puis on va utiliser la séquence en contraste de phase, ici, vous voyez, pour quantifier, visualiser et quantifier la régurgitation aortique qui se situe ici. Donc le logiciel va calculer automatiquement le volume régurgité. Ở trên này chúng ta có hình ảnh chụp CT đúng không? Rất là rõ dòng hở chủ là một dòng tín hiệu đen này, nó chạm ngược trở lại ở cái vùng thất bên trái thì tâm trương trên các khúc cắt, và khi mà chúng ta đo với cái tổn thương ở pha thì máy cũng cho phép chúng ta tính toán được tốc độ dòng chảy cũng như là cái lưu lượng cái dòng hở chủ bao nhiêu, thể tích bao nhiêu. Vous voyez, la méthode, ça s'appelle la fluximétrie directe. On va faire le flux et puis il va nous donner le volume rétrograde, il va nous calculer par rapport au volume antérétrograde la fraction de régurgitation. Ça, le logiciel va le faire automatiquement. Và cái phần mềm cho phép chúng ta tính cái thể tích dòng tuyến này và dòng trào ngược là bao nhiêu ml, và từ đó đánh giá cái phân suất thở chủ là bao nhiêu phần trăm. Une autre méthode pour quantifier l'insuffisance aortique, c'est de faire la différence des volumes d'éjection systolique sur les séquences ciné petit axe, puisque le DES du ventricule gauche moins le DES du ventricule droit va nous donner la valeur de la régurgitation aortique. Vous voyez, ici on avait fait le contourage du ventricule gauche, on avait un volume d'éjection systolique à 112, pour le ventricule droit à 80, et donc la différence faisait qu'on avait 32 ml, ce qui était tout à fait concordant avec la fluximétrie directe. Mais attention, c'est une méthode indirecte qui ne fonctionne que s'il n'y a pas d'autre insuffisance valvulaire ou pas de shunt. Ở đây thì chúng ta thấy rằng là cách đấy chúng ta có thể đo cái phân suất thở chủ chúng ta đánh giá thể tích phân suất, thể tích tống máu ở vùng thất bên trái, thể tích tống máu ở vùng thất bên phải, và chúng ta có thể thấy cái giá trị có khoảng độ chênh lệch khoảng 28%. Thế thì cái này thì cũng có cái giúp chúng ta đánh giá gián tiếp cái phân suất thở chủ. Tuy nhiên chúng ta phải chú ý rằng là gì? Chúng ta phải loại trừ không còn những cái hở van tim và mạch, hoặc là trong tim không còn cái luồng thông động tĩnh mạch, luồng xoăn ở trong tim. Alors ici un autre exemple d'insuffisance aortique. Vous voyez qu'on a fait un flux juste au-dessus et malheureusement il y avait de la gazing parce que la vitesse était encodage trop basse. Donc on a refait une deuxième séquence en contraste de flux en augmentant la vitesse d'encodage. Vous voyez, il n'y a plus d'aliasing et donc on a pu calculer très simplement l'insuffisance aortique. On peut parfois refaire une séquence en contraste de phase un petit peu plus bas pour bien être au niveau de la fuite et visualiser la fuite ici, la quantifier, et on va comparer les deux mesures pour voir si elles sont répétées.
Ở đây chúng ta thấy rằng là khi mà chúng ta xác định được cái dòng hở chủ, chúng ta đo lại vị trí đường ra đất trái này, chúng ta cần phải đánh giá xem là cái hình ảnh tương phản va, chúng ta đặt tốc độ quá tốc thì nó sẽ gây ra hình ảnh aliasing như này, thì chúng ta nâng cái tốc độ dòng chảy lên và chúng ta có thể là đo ra chính xác được cái vị trí, cái mức độ dòng hở phổ, hở chủ. Alors, un autre exemple d'insuffisance aortique, vous voyez, cette fois-ci, pas centrée, asymétrique. Vous voyez que le flux d'insuffisance vient taper contre la valve mitrale qui a du mal à s'ouvrir. Donc, l'insuffisance aortique, elle n'est pas toujours centrale, parfois elle est excentrée, et ça nous montre que c'est plutôt la valve qui est malade plutôt qu'une dilatation, parce que lorsqu'on a l'anneau qui est dilaté, l'insuffisance elle est plutôt centrale. Ở trong trường hợp này chúng ta thấy rằng là cái tình trạng hở chủ của bệnh nhân có, tuy nhiên cái dòng chảy hở chủ nó hơi bị lệch tâm, chứ nó không hoàn toàn là một trung tâm như cái ca trước. Finalement, l'IRM dans l'insuffisance aortique, elle va permettre de quantifier sa sévérité grâce à la séquence en contraste de flux. Ensuite, elle va estimer son retentissement, c'est-à-dire est-ce qu'il y a une dilatation du ventricule gauche, est-ce qu'il y a une dysfonction du ventricule gauche, ou est-ce qu'il y a de la fibrose sur le terrain épineux. Đối với cả cái mức độ hở chủ thì chúng ta có thể đánh giá bằng cách để đo cái dấu hiệu các cái giá trị dòng chảy trực tiếp, tốc độ dòng chảy, tốc độ dòng hở để phân suất hở chủ bao nhiêu, hoặc là chúng ta có thể đánh giá bằng cách là chúng ta đánh giá ở cái giai đoạn mà ví dụ như là anh có những cái giãn bụng tim trái hoặc rối loạn chức năng tâm thu của thất trái hoặc sơn hóa ở trong Et puis, l'IRM va permettre également de rechercher la cause de cette insuffisance aortique, soit une bicuspidie aortique, soit une dilatation de l'aorte ascendante. Và tiếp đó thì chúng ta sẽ đánh giá các nguyên nhân gây ra tình trạng mà tổn thương van động mạch chủ, ví dụ như là van động mạch chủ hai lá hoặc là giãn cái buồng động mạch chủ lên. Alors voici les valeurs, c'est surtout la fraction de régurgitation qui est importante pour grader l'insuffisance aortique. On va dire qu'elle est sévère à partir de 40%. Ví dụ như là cái mức độ hở chủ chúng ta có thể phân các mức độ nhẹ, vừa cho đến nặng theo cái phân suất hở chủ từ 0 đến 20% hoặc trên 40%, hoặc là chúng ta theo tốc độ của cái thể tích mà hở. Maintenant, on va passer à l'insuffisance mitrale. Alors, c'est la plus commune des pathologies régurgitantes, la plus fréquente des valvulopathies régurgitantes. Vous savez, c'est ce reflux systolique de sang du ventricule gauche vers l'oreillette gauche. Et ces étiologies sont essentiellement dégénératives, donc liées à l'âge, mais elles peuvent être également dystrophiques. C'est ce qu'on appelle la maladie de Barlow, lorsqu'on a un excès de tissu valvulaire, et elle peut être également fonctionnelle, c'est-à-dire sur une dilatation du ventricule gauche qui va entraîner une dilatation de l'anneau mitral, et puis plus rarement, elle peut être d'origine rhumatismale, comme c'était le cas ici. Vous voyez, ici on voit que les valves mitrales sont très épaisses, et il y a aussi une restriction de l'ouverture de la valve qui en plus est insuffisante. Đối với cả van hai lá thì chúng ta có tình trạng là hở van hai lá, thì đây là cái bệnh lý cũng khá là thường gặp, và do có cái dòng chảy ngược tập hợp ở cái thất trái đổ về ngược về lý trái, và nguyên nhân thì chúng ta có thể gặp là do tình trạng mà thoái hóa hoặc là cái rối loạn về hình thái cũng như rối loạn chức năng, đặc biệt là hay trường hợp mà do cái tổn thương van do thấp. Trên hình ảnh khổng từ này chúng ta thấy rằng cái lá van nó dày lên, lá van hai lá dày lên, vừa có hẹp mở không hoàn toàn, tức là hẹp van hai lá và kèm theo cái dòng hở rất là nhiều, là chống tín hiệu đây.
Alors ici, on a un exemple d'insuffisance mitrale, vous voyez qu'on voit très bien sur le ciné. Alors ça, c'était une insuffisance mitrale qui était liée, c'est ce qu'on a vu hier, à probablement une CMH, un bourrelet septal qui entraînait une accélération sous-aortique et un effet SAM avec un mouvement antérieur de la valve, du feuillet antérieur de la valve mitrale et une régurgitation. Donc là, on avait une cause secondaire à la valvulopathie. Ở đây chúng ta thấy tình trạng thở van hay là khá rõ đúng không? Và kèm theo chúng ta thấy cơ tim ở đây thì là ở đây là cái dấu hiệu là sang, tức là cái dấu hiệu di chuyển ra trước và là van hai lá các cái hẹp đường ra cắt trái ở đây. Alors comment on va quantifier l'insuffisance mitrale en IRM? Eh bien, on va faire la différence entre le VES du ventricule gauche que l'on a calculé en faisant le contourage et le volume antérocrâne dans la valve aortique, puisque tout ce qui ne va pas partir en avant dans la valve aortique va régurgiter dans la valve mitrale. Alors pourquoi on ne fait pas de fluximétrie directe sur la valve mitrale? Eh bien parce que le flux n'est pas laminaire dans la valve mitrale, et donc c'est ça qui est la méthode de référence. Vous voyez ici, on fait la différence entre le VES du VG et le volume antérocrâne pour obtenir le volume et la fraction de régurgitation. Thế là làm thế nào chúng ta xác định được cái mức độ thở van và tần suất thở van hay là ở đây chúng ta đơn giản chúng tính bằng thể tích máu tống ra khỏi buồng thất bên trái và chúng ta tính bằng máu ở cái dòng ra khỏi cái động mạch chủ là bao nhiêu thì chúng ta cũng xác định được là cái máu phần còn lại nó độ chênh là 28 ml chẳng hạn thì nó chính là cái dòng trào ngược trở lại bên trái và chúng ta tính được cái phân suất thở của van hay là. L'autre méthode, c'est comme pour l'insuffisance aortique, c'est la différence des VES, le VES du ventricule gauche moins le VES du ventricule droit, et là encore ça ne marche que s'il n'y a pas d'autre insuffisance valvulaire. Vous voyez ici en faisant la différence des deux VES qu'on obtient en faisant le contourage sur les séquences cinées, on obtient une fraction de régurgitation qui était tout à fait similaire avec celle obtenue par la méthode de référence. Và một cái phương pháp gián tiếp khác là chúng ta đo đạc ở thể tích vùng dòng máu vùng tim trái, vùng thất trái, tất cả vùng thất phải. Thế thì khác biệt giữa hai cái thể tích dòng máu này thì chúng ta xác định được cái gián tiếp phân suất thở van hay là. Tuy nhiên cái kỹ thuật này chúng ta chỉ áp dụng nếu mà chúng ta không có cái tình trạng thở van khác nữa. Et voici les valeurs de référence pour l'insuffisance mitrale. Là encore, le plus important, c'est la fraction de régurgitation. On va dire que l'insuffisance mitrale est sévère à partir de 50%. Và cái mức độ thở hay là chúng ta chia các mức độ khác nhau và đến mức độ nặng là trên 50%. Alors, tout ce que je vous ai dit pour le cœur droit, c'est exactement la même pour le cœur gauche, pardon, c'est exactement la même chose pour le cœur droit. Par exemple, pour l'insuffisance pulmonaire, on va faire une séquence en contraste de phase perpendiculaire du pulmonaire pour pouvoir mesurer l'insuffisance pulmonaire. Ở đây thì đối với cả tim trái thì chúng ta đã nói về hở chủ và hở hai lá. Thì đối với cả tim phải, ví dụ như hở phổi chẳng hạn, thì chúng ta cũng có cái tính toán tương tự. Souvent l'insuffisance pulmonaire, on va la voir chez des patients qui ont été traités pour une tétralogie de Fallot, et donc on va pouvoir, en mettant la séquence en contraste de phase sur la valve pulmonaire, et bien obtenir ici le flux pulmonaire et donc calculer de manière directe l'insuffisance pulmonaire. Đối với tình trạng thở phổi thì chúng ta có thể hay gặp nhất là trong cái tình trạng mà sau phẫu thuật sửa toàn bộ trong cái cảnh tứ chứng Fallot. Thế thì lúc này thì cái đường ra các phải nó giãn ra và kèm theo là có thể giãn cả van và phổi. Thế thì khi mà chúng ta đo đạc cái phân suất thở phổi, chúng ta đo đạc trực tiếp ngay phía diện trên van và phổi và chúng ta sẽ tính toán cái phân suất thở phổi là bao nhiêu. Pour l'insuffisance tricuspide, c'est comme pour l'insuffisance mitrale, mais cette fois-ci, on va faire la différence entre le VES du ventricule droit, donc tout ce qui expulse le ventricule droit pendant la systole, moins le volume antérocrâne dans l'artère pulmonaire. Et donc, ce qui ne part pas dans l'artère pulmonaire
est régurgité par la valve de type cuspide. Đối với cả cái hở ba lá thì chúng ta cũng tính toán bằng cách là gì? Chúng ta lấy bằng cái hiệu số thể tích tùy tâm thu của thể tích tâm thu thể tích đông máu của thất trái, thất phải, trừ đi cái thể tích mà máu đi vào trong cái vận động mạch phổi thì chúng ta sẽ tính được cái phân suất hở ba lá. Et puis se développe maintenant, en plus du flux 2D, le flux 4D, qui a comme avantage de nous montrer un volume dans lequel on va pouvoir a posteriori faire des mesures sur tout le long du vaisseau. Ici, vous avez un exemple d'aorte normale. Và một cái chuỗi xung nữa, cái xung một kỹ thuật mới phát triển gần đây là 4D từ đâu để cho chúng phép đánh giá năng về trên từ 4D và chúng ta chỉ cần chụp và chúng ta tái tạo được toàn bộ cái chiều dòng chảy và chúng ta sẽ xác định được tất cả vào là bất kỳ vị trí nào trên cái vị trí hình ảnh minh họa trên hình ảnh dòng chảy bình thường của đồng vị chủ bình thường. Ici un autre flux 4D d'une valve aortique bicuspide qui, voyez, entraîner un flux turbulent dans l'aorte ascendante, et vous savez que la bicuspidie est souvent associée à une dilatation de l'aorte ascendante qui est occasionnée par ce flux tourbillon. Chúng ta thấy rằng là cái trường hợp có van của chủ hai lá thì ở đây chúng ta thấy phần của chủ lên dạng và cái dòng rối ở vị trí gốc của chủ và chúng ta cái dòng chảy nó không thuần đầu nhất như hình ảnh của chủ bình thường nữa, xuất hiện cái dòng rối như hình ảnh của đêm lâu. Alors je vous ai dit, l'IRM c'est surtout intéressant pour les valvulopathies régurgitantes et il y a une place vraiment très limitée pour l'évaluation du rétrécissement aortique. Néanmoins, on peut observer un rétrécissement aortique sur les séquences cinées, on va avoir une restriction d'ouverture de la valve et une accélération du flux dans l'aorte ascendante. On va pouvoir également, en faisant des flux, une séquence ciné sur la valve, eh bien, avoir l'étiologie éventuelle de ce rétrécissement. Ici, c'est un exemple de bicuspidie. Et puis, on va pouvoir mesurer la vitesse maximale qui permet d'estimer la sévérité d'un rétrécissement aortique. Et puis, enfin, on va pouvoir voir quel est le retentissement de ce rétrécissement, notamment avec une hypertrophie ventriculaire gauche. On a vu hier que le rétrécissement aortique, c'était une des étiologies possibles d'une hypertrophie ventriculaire gauche concentrique. Et puis on peut voir également les diagnostics associés. Ici, on avait une dégénérescence de la valve aortique qui était à la fois restreinte avec un rétrécissement, et puis vous voyez, elle fuyait, il y avait une insuffisance aortique, ou alors on peut voir une dilatation de l'aorte. Cái vai trò của vùng từ khi mà hẹp chủ thì chúng ta chỉ cũng có ít hơn, bởi vì chúng ta thấy rằng là trên hình ảnh chụp CD chúng ta thấy có dòng hạn chế do tổn thương lá phan và cái dòng tăng tốc ở cái tỉ tâm thu, và trên hình ảnh động từ thì đôi khi chúng ta sẽ phát hiện nguyên nhân, ví dụ van động mạch chủ hai lá hay là các kiểu hình của các bạn động mạch chủ hai lá có sự phối hợp hòa nhập với các lá van với nhau. Rồi chúng ta có thể đánh giá mức độ hẹp bằng cách để chúng ta đo đạc cái tốc độ tăng tốc tâm thu khi mà đi qua vị trí hẹp trên hình ảnh tương phản khoa. Rồi chúng ta phải đánh giá cái hậu quả của cái việc mà hẹp chủ, ví dụ như chúng ta đánh giá cái phân suất ảnh hưởng chức năng của thất trái, rồi xem có tình trạng mà rối loạn tái cấu trúc cơ tim thất trái bị tăng sinh sơ thành một tổ chức liên kết hay không. Rồi chúng ta cũng có thể chẩn đoán các yếu tố các bệnh lý phối hợp, chẳng hạn ví dụ những trường hợp mà bệnh nhân có tổn thương ví dụ cơ tim phì đa, hoặc là trường hợp mà có hẹp kèm hở chủ, hoặc là hậu quả nó gây ra cái đường động mạch chủ lên chẳng hạn. Vous voyez, la méthode de quantification de la sténose aortique, c'est mesure de la vitesse maximale. Alors, on peut, par exemple, faire un flux dans le plan de la chambre de chasse que je vous ai montré, pour voir où se situe la vitesse maximale, et puis faire le perpendiculaire ici pour mesurer eh bien, la vitesse maximale. Ở đây chúng ta có thể sử dụng các cái phhướng đo để chúng ta đo tốc độ tối đa qua cái vị trí hẹp chủ ở đây. Thì chúng ta xác định đây là vị trí cái dòng hẹp tăng tốc màu đen, và chúng ta cắt khung góc qua vị trí này
và chúng ta cần mặt phẳng này chúng ta sẽ xác định được cái vị trí trong tăng tốc. Alors, ça c'est un autre exemple de service. Donc, on a mesuré ici la séquence en contraste de phase. Vous voyez qu'il y avait un petit peu d'aliasing, donc on a augmenté la vitesse d'encodage. Il y a souvent des vitesses très augmentées. Vous voyez là, on était pratiquement à 3 mètres par seconde. Néanmoins, je répète, l'IRM cardiaque, ce n'est pas l'examen de choix parce qu'on a souvent tendance à sous-estimer la vitesse maximale par rapport à l'échographie. Ở đây chúng ta cũng tiến hành đo đạc và đánh giá cái tốc độ tối đa của vị trí hẹp chủ, và cái theo giáo sư thì chúng ta đây là cái phương pháp mà không phải chúng ta tối ưu một cái hoàn toàn mà chúng ta tính được giá trị tốc độ tăng tốc qua vị trí hẹp so với cả siêu tim, bởi vì thường chúng ta sẽ đánh giá nó thấp hơn. Tuy nhiên thì chúng ta có thể thông qua cái điều để chúng ta đánh giá cái gián tiếp cái tốc độ chênh lệch áp suất qua cái vị trí hẹp chủ. Un autre paramètre que l'on peut mesurer en IRM, c'est la surface maximale d'ouverture de la valve aortique en systole. Donc c'est une surface anatomique, et donc c'est serré lorsque ça fait moins de 1 cm². Et là encore, il faut faire attention de bien mesurer cette surface au sommet du cône d'ouverture de la valve aortique, parce que si on mesure la surface de manière oblique ou trop basse, on va avoir tendance à surestimer l'ouverture de la valve aortique. Và chú ý chúng ta có thể đo được cái diện tích cái lỗ mở van của mạch chủ tối đa, và chúng ta phải xác định được là gì để xem cái diện tích này thì chúng ta đánh giá mức độ hẹp chủ nhiều hay nặng. Và chúng ta phải chú ý để chúng ta phải đo chính xác cái vị trí mà cái lỗ mở van hẹp nhất. Và nếu chúng ta đo ở hướng và phải đo ở hướng vuông góc, còn nếu chúng ta đo hướng check hoặc là vị trí thấp hơn thì chúng ta sẽ hiện đánh giá không được chính xác được cái vị trí diện tích lỗ mở van của chủ. Mais finalement, pour le bilan d'un rétrécissement aortique, vous le savez, le plus important, ça reste le scanner. Là, je vous ai mis une revue récente de la Société européenne de radiologie cardiovasculaire qui a fait des recommandations sur la place du scanner et de l'IRM dans le bilan d'un rétrécissement aortique. Vous savez notamment que le scanner pré-TAVI est très important pour mesurer l'anneau aortique. Và đối với cái việc mà đánh giá cái van mạch chủ, đặc biệt là van mạch chủ làm vi năm trước khi thay van mạch chủ qua ra, thì vai trò các lớp vi tính rất là quan trọng cho phép chúng ta đánh giá đường kính vòng van và các cái thông số khác nữa. Alors pour un bilan pré-TAVI, on va commencer par faire un score calcique sur la valve aortique avec le même protocole que le score classique coronaire. Et vous voyez, on va contourer toutes les calcifications de la valve aortique. Et ça va nous permettre de calculer la sévérité de la sténose aortique en fonction du score calcique sur la valve aortique. Et puis certains auteurs disent qu'on pourrait même calculer ce score calcique de la valve aortique sur un scanner sans gating cardiaque, dès lors que l'on a une très bonne résolution temporelle. Đầu tiên thì chúng ta đánh giá cái tổn thương van mạch chủ trên các lớp vi tính, thì theo khuyến cáo thì chúng ta bắt đầu bằng cách để chúng ta đánh giá tiền vôi hóa trên van mạch chủ, và chúng ta có thể có cái ngưỡng 5 cho đến khi ở theo giới của giữa nam và nữ, và đồng thời là chúng ta có thể đo đạc được trên cái tiền vôi hóa van mạch chủ với cả các cách chụp được mà không có đồng hồ của tôi lần đồ, thì chúng ta cái giá trị tương đương. Ce score calcique de la valve aortique est particulièrement intéressant chez les patients qui ont une fraction d'éjection soit anormale, ce qui fait qu'on ne sait pas si l'ouverture restreinte de la valve est due à une sévérité de rétrécissement aortique ou juste à une altération de la fonction et ce qu'on appelle le bas débit, bas gradient. Et donc dans ce cas-là, on va avoir recours à ce score calcique. Et vous voyez qu'en fonction de l'importance de ce score, eh bien, on va avoir un argument de plus pour la sévérité du rétrécissement aortique. Et vous voyez que chez l'homme, un score aortique de plus de 3000
ou chez la femme de plus de 1600 rend très probable la présence d'une sténose aortique sévère, quelle que soit la fraction d'éjection. Đây chúng ta thấy rằng nghiên cứu chúng ta thấy rằng là khi cái điểm oxy hóa càng cao thì nó có thể tương đồng với cả cái mức độ nguy cơ hoặc là xuất hiện cái tình trạng hẹp trùng rất là nhiều. Ví dụ như đối với nam trên 3.000 điểm oxy hóa, nữ trên 1.600 thì gần như là rất là khả năng rất là cao sẽ có hẹp trùng. Tôi còn lại nếu mà mức độ oxy hóa ở nam điểm oxy hóa cơ bằng hẹp trùng ở nam dưới 1.800 thì chúng ta thể thấy rằng là cái mức độ hẹp trùng nặng thì có ít gặp hơn ở cái nhóm này. Alors pour faire ce bilan valvulaire en scanner, une des méthodes les plus robustes, c'est ce qu'on a vu hier, c'est la synchronisation rétrospective. Donc on va enregistrer les informations sur plusieurs cycles cardiaques pour pouvoir avoir un équivalent de séquence ciné, mais au prix d'une irradiation plus importante, d'où la nécessité parfois d'utiliser de la modulation de dose pour avoir la pleine dose et donc les meilleures images qu'à un temps donné, par exemple, qu'en diastole, et du coup on n'aura pas un ciné parfait comme c'est le cas ici. Ở đây chúng ta thấy rằng là khi mà chúng ta đánh giá mang thì ta cần đánh giá trên cái tuyến xung CINE tương tự như là trên vòng từ thì chúng ta có thể chụp các cái hướng là xóa đốc toàn bộ các trụ chuyển tim, và tuy nhiên bây giờ các hãng thì họ đã sẽ điều chỉnh bằng cách là chỉ thay đổi cái mini này để chúng ta giảm cái kia cho bệnh nhân để chúng ta thu được cái giá trị chức năng tương đồng. Autre possibilité, on l'a vu hier, c'est de faire du step and shoot. Donc c'est plusieurs acquisitions en mode séquentiel. Et là, on ne va plus avoir d'acquisition dynamique. Si on veut avoir de dynamique, eh bien, il va falloir élargir la plage de couverture de l'acquisition séquentielle. Dans ce cas-là, on va pouvoir reconstruire pas la totalité, mais une partie du cycle cardiaque pour avoir une idée de la mobilité, notamment des valves. Cái nữa chúng ta có thể sử dụng đồng bộ cái hướng mà từ hậu tìm thiếu, và lúc này thì chúng ta có thể là thay vì việc mà chúng ta chụp từng với cái pha chỉ đơn độc cái pha tiếp thu thì chúng ta chụp toàn bộ chu chuyển tim từ 0 đến 100% trong vòng RR này thì chúng ta tái tạo lại, chúng ta sẽ đánh giá những cái sự co bóp của cơ tim từ kỳ tâm thu đến kỳ tâm trương. Et puis, si on veut aller très vite et qu'on a soit un scanner à large détecteur, soit un scanner à double source avec pitch et on va pouvoir faire une acquisition de tout le cœur en un seul battement. Et dans ce cas-là, on n'aura aucune information dynamique, mais certaines équipes font leur bilan préétabli avec ce mode-là uniquement en systole, juste pour mesurer la nouvelle. Chúng ta có thể chụp một cái hướng nữa, chỉ chụp một pha thôi, đặc biệt là chúng ta chụp một cái kỳ tâm trương của kỳ tâm thu. Thế thì trong trường hợp này chúng ta có thể sử dụng đối với cái máy cắt lớp có độ rộng detector lớn khoảng 16 cm, và thứ hai là bước chuyển bàn rất là nhanh cho phép chúng ta thì cover toàn bộ cái tường tim. Thì trong trường hợp này chúng ta sẽ có hình ảnh giải phẫu rất là tốt, tuy nhiên chúng ta không có hình ảnh động học của tim. Alors, ce qu'on peut observer sur nos scanners préétablis, c'est un aspect dégénératif, donc lié au vieillissement de la valve aortique. Il faut savoir que c'est la valvulopathie la plus fréquente, le rétrécissement aortique. On va avoir un épaississement des bords des feuillets, et puis on va avoir une restriction de son ouverture, et puis on va aussi avoir beaucoup de calcification. Chúng ta thể thấy rằng trên các lớp hình ảnh của cái thoái hóa của lá van đại chủ nó biểu hiện bằng cái việc là dày các lá van lên, và chúng ta thấy rằng là giảm thể tích của giảm cái diện tích lỗ mở van của đại chủ. On va avoir également la visualisation d'une valve bicuspide, comme on a vu hier avec un rafé ou sans rafé. Ở đây chúng ta thấy van đại chủ hai lá, thực tế là sẽ không có sự ngăn cách với van bên phải và bên trái. Et puis plus rarement, on va avoir un aspect de valve aortique rhumatismale. Et là, on va avoir de très importantes calcifications et un épaississement très important. Vous voyez, avec un rafé qui entraîne encore une bicuspide. Cái nữa tổn thương hẹp chủ do cái tình trạng dày và oxy hóa cái lá van của cái chủ, đặc biệt là cái vị trí bên trái. Et puis le bilan préétabli, surtout son objectif, c'est de faire la mesure de l'anneau aortique
pour que eh bien, le choix de la taille du tamis soit approprié. On va pouvoir en profiter également pour faire un ensemble de mesures de la hauteur du sinus, de la hauteur de la jonction sino-tubulaire, mais on va pouvoir également voir les artères coronaires et puis faire le bilan des accès, que ce soit des troncs suprapontiques ou des axes iliofémoraux. Chúng ta thấy rằng là khi mà chúng ta làm vi van trên các lớp vi tính đánh giá cái tình trạng có thể hay không thay van này vật chủ qua da, thì chúng ta sẽ phân tích rất là nhiều bước. Thứ nhất là chúng ta phân tích về van vật chủ, phân tích vòng van vật chủ, thì chúng ta phải đo đạc các cái hướng và diện tích, rồi chúng ta đánh giá xem là gì có nguy cơ khi mà chúng ta đặt van thay van vật chủ qua da có thể hay bắt một vành hay không. Rồi chúng ta phải xác định được là khi đường vào qua da, tức là chúng ta đường vào thường là cái đường động mạch chậm và đường đùi, xem đường kính của mạch máu có đủ để cho đưa dụng cụ vào thay van hay không. Dans le bilan en pré-tavis, il va falloir également s'attacher à décrire les tortuosités des axes iliaques, puisque une tortuosité très importante va faire renoncer à l'opérateur cette voie d'abord, qui va privilégier plutôt une autre voie moins tortueuse. Thì trước tiên khi một cái đường vào, chúng ta đánh giá xem là cái đường vào này có bị gập góc hay uốn khúc quá nhiều hay không. Bởi vì khi mà gập góc uốn khúc quá nhiều thì nó sẽ làm ảnh hưởng đến cái việc mà chúng ta đưa dụng cụ vào và có thể tổn thương mạch máu trong quá trình làm can thiệp. L'acquisition abdominopelvienne qui fait suite à l'acquisition cardiaque va nous permettre également de voir l'importance des calcifications et d'éventuelles sténoses des axes. Và chúng ta đánh giá xem là cái tổn thương vôi hóa hay sơ vữa ở vị trí động mạch chủ bụng và động mạch trọng hai bên mức độ như nào và nó có thể gây tổn thương hẹp vòng mạch hay không. Et puis bien évidemment dans le bilan pré-tavis, on va pouvoir dans un certain nombre de cas détecter des coronaropathies. Vous voyez, près de 44% des patients chez qui on fait des bilans pré-tavis ont une coronaropathie non connue. Et puis on va pouvoir bien évidemment tomber sur des incidentalomes. L'âge moyen des patients, même s'il diminue, parce que les indications de développement restent élevées, et on a un tiers de ces incidentalomes qui peuvent être significatifs. Après, il y a différents exemples. Peu importe, en tout cas, là encore, il faut bien étudier l'ensemble du volume acquis. Tiếp đó thì chúng ta sẽ đánh giá xem là có tổn thương hay bệnh lý động mạch vành phối hợp hay không. Nghiên cứu thực tế có khoảng 44,2% là có tổn thương động mạch vành phối hợp, và thường thì chúng ta có thể tìm thêm cả những cái bất thường khác. Đặc biệt là chúng ta thấy rằng là bệnh nhân thì nhóm mà thay van động mạch chủ, bệnh lý động mạch chủ thường với tuổi rất là cao, và chúng ta có thể một số trường hợp là có cái tỷ lệ xuất hiện cái tổn thương bất thường tình cờ, và trong này sẽ có cái nhóm chúng ta xuất hiện cái tổn thương ác tính. Alors, une fois que la valve a été posée, que ce soit un tavis, une valve mécanique ou une valve biologique, y a-t-il une place pour le radiologue dans l'évaluation des valves prothétiques, sachant que l'échographie, c'est l'examen de première intention, mais vous voyez que les recommandations, notamment de la Société européenne de cardiologie, placent à la fois le scanner et l'IRM comme un examen de deuxième intention, dès lors que l'échographie est prise en défaut. L'avantage du scanner, c'est de pouvoir faire l'évaluation post-opératoire d'une valve qui dysfonctionne. Qu'est-ce que ça veut dire une valve qui dysfonctionne? C'est que à l'intérieur de la valve, la vitesse est trop importante, comme si elle n'était pas suffisamment ouverte. Et puis, si en écho, on a un doute sur un thrombus de valve, un panus, on va voir ce que c'est. Et bien sûr les endocardites, et puis les fuites périprothétiques ou les dégénérescences. Pour l'IRM, on va avoir, c'est surtout la caractérisation du muscle cardiaque, mais on va avoir un intérêt de l'IRM cardiaque pour quantifier les fuites périprothétiques. Ở đây chúng ta thấy cái vai trò của chuẩn đánh thành trong cái đánh giá các cái bệnh lý mà thay van rất là quan trọng. Siêu âm tim thì có thể thành được cũng là phòng khám đầu tay. Tuy nhiên thì các đơn vị cho phép chúng ta đánh giá những cái tổn thương mà sau khi mà thay van, ví dụ như là cái bất thường về rối loạn chức năng, hoặc van sinh học, van cơ học, hoặc kể cả làm